Giờ mới rảnh một chút. Khéo miệng quá đi à. Em chưa đi bao giờ luôn. Dễ thương ghê. Đi cẩn thận đó. Công việc anh ổn chứ? Giờ mới rảnh một chút. Khéo miệng quá đi à. Em chưa đi bao giờ luôn. Dễ thương ghê. Đi cẩn thận đó. Công việc anh ổn chứ? Bây giờ anh mới rảnh một chút. Bây giờ anh mới rảnh một chút này. Khéo miệng quá đi. Khéo miệng quá đi à. Em chưa đi bao giờ luôn. Dễ thương ghê. Đi cẩn thận đó. Công việc anh ổn chứ? Dạo này công việc anh ổn chứ?